Xin chào mọi người, hôm nay mình chia sẻ cách làm vàng bằng dây. Với cách làm vàng bằng dây này thì mình đã áp dụng cho vườn mình rất là nhiều năm rồi. Đây là cách làm vàng nhanh, gọn lẹ, tiết kiệm, không cần dùng quá nhiều cây. Và cách làm vàng này phù hợp với tất cả các loại dây leo như là các loại dưa nè, bầu, bí, mướp. Những cái loại cây nào mà thân nó mềm, mọi người muốn cho nó bò lên trên vàng mà không có cây á, thì mọi người sẽ dùng cái dây này để quấn vào trong cái thân cây và bắt nhịp cho nó bò lên vàng. Có nhiều cách để làm vàng bằng dây, có người thì người ta sẽ cột cái dây này vào trong gốc dưa, có người thì người ta sẽ cột vào thanh sắt, còn riêng mình sẽ cột vào dây nha. Đây là cái cuộn dây xe nông nghiệp hay còn gọi là sợi xe nông nghiệp. Đây là một cái loại dây chuyên dụng dành cột vào trong những loại cây thân mềm. Dây xe nông nghiệp này á, là người ta xe nhiều sợi lại với nhau nè, mọi người thấy không? Nhiều sợi nhỏ lại với nhau thành một cái sợi xe nè, này là gọi là sợi xe nông nghiệp nha, chuyên dành cho cây dưa lưới để quấn vào thân cây dưa lưới á. Cái vàng này nó cao 2 mét thì mình sẽ cắt cái sợi dây này hơn 2 mét một chút xíu. Một đầu thì mình sẽ cột phía sâu nữa, đi không? Chiều dài của vàng mình nó cao 2 mét thì mình cắt cái sợi dây này dài hơn 2 mét chút xíu để mình chừa cái trời cái con này nó lì thấy ghê thiệt chứ. Cái chiều dài của cái sợi dây này thì mình cắt sao cho nó phù hợp với cái vàng nhà mình nha. Như cái chiều dài của vàng mình nó cao 2 mét thì mọi người cắt cái sợi dây này dài hơn 2 mét một chút xíu. Mình chừa một chút xíu để mình cột vào trong vàng á. Một đầu phía trên thì mình cột lên trên cái thanh vàng phía trên, và một đầu phía dưới thì mình sẽ cột vô gần cái gốc á mọi người. Mọi người có thể cột vào trong cái gốc dưa cũng được, hoặc là mình làm thêm một cái thanh sắt phía dưới, hoặc là mình căng một cọng dây phía dưới gốc để mình cột vô nha. Giờ mình cột dây vào trong vàng luôn nha. Ở dưới gốc cây dưa mình, mọi người thấy cái sợi dây màu đen không? Đó là cái dây cáp viễn thông. Cái sợi dây cáp này nó sẽ thay cho cái thanh sắt phía dưới, và mình sẽ cột một đầu dây xe nông nghiệp vào cái sợi dây cáp này, và một cái đầu dây xe nông nghiệp mình cột lên cái thanh sắt phía trên vàng nha. Cái chậu này mình trồng 2 hàng dưa thì mình sẽ làm 2 dây cáp kéo hết cái chiều dài của hàng dưa luôn, và mình căng cái dây cáp này cho nó thật là căng nha mọi người. Cái dây cáp này mình căng để thay cho cái thanh sắt, cho nên khi cột thì mọi người phải cột căng, để khi mình cột cái dây xe nông nghiệp vào đây thì cái dây xe của mình cũng căng, nó không có bị dùng. Nếu như cái dây xe mình cột cho cái dây dưa bò lên nó không được căng, nó bị dùng á, thì khi mình quấn cái dây dưa vào nè, mà cái dây dưa nó bị dùng, nó bị nghiêng nghiêng ngã ngã, khi có gió thì cái dây dưa mình nó dễ bị đồng đưa. Nó đồng đưa như vậy thì nó rất dễ bị gập gãy, cho nên khi căng cái dây phía dưới này nè thì mọi người phải căng cho nó thiệt là căng luôn nha, chứ không có để dùng nha. Để chôn 2 cái đầu dây này xuống đất mà nó không bị vuột ra thì chắc là mấy ông đàn ông biết rồi hen. Mình chia sẻ cho mấy chị em phụ nữ thôi nha. Mình lấy mỗi cái đầu sợi dây nè, mình xỏ vào trong con tắc kê nhựa, rồi mình lấy cây sắt mình đóng xuống. Mình đóng xuống sao cho nó thiệt là chắc á, bắt đầu mình rút cây sắt ra. Như vậy thì cái dây nó xuống dưới rồi nó không có vuột ra nha mọi người. Bây giờ thì mình sẽ cột cái dây xe lên thanh sắt phía trên trước, và mình sẽ cột xuống cái dây phía dưới sau. Cứ một dây dưa thì mình sẽ cột một dây xe. Cái luống dưa nào mình trồng 2 hàng dưa thì mọi người căng 2 cái dây cáp, còn luống nào trồng 1 hàng thì mọi người căng 1 dây cáp thôi. Còn cái ống nhựa giữa hàng là cái ống tưới nước nha. Khi kéo cái dây cáp màu đen thì mọi người nên kéo lúc chưa trồng cây nha, để mọi người trồng cây rồi mình kéo cái dây cáp nó dễ bị gãy cây lắm. Còn cái dây xe thì một đầu mình cột lên cái thanh sắt phía trên vàng đó, còn cái dây phía dưới thì mình sẽ cột vào cái dây cáp màu đen phía dưới nha. Và cột tới đâu thì mình sẽ lôi cái dây dưa lên, mình quấn ngọn lên tới đó. Với cây dưa lưới thì mình chỉ cần làm vàng đứng thôi, không cần phải làm vàng ngang, vì cây dưa lưới nó chỉ dài khoảng 2 mét. Khi cây dưa lưới mà nó đậu trái được rồi á, mình đếm nó được khoảng 35 lá thì mình bấm ngọn, thì cái dây tầm 2 mét là vừa cho một cây dưa lưới rồi đó. Còn với những loại cây mà nó bò dài hơn cái dây dưa lưới này thì sau khi nó bò hết vàng đứng rồi thì mọi người phải làm cái vàng ngang phía trên, như dây bầu, dây bí, dây mướp, rồi nó bò rất là dữ dội. Như vườn nhà mình thì mình có 2 cái vòm nó rất là dài và rộng. Sau khi cây nó bò hết vàng đứng thì nó sẽ bò lên phía trên. Mọi người để ý cái vàng khổ qua này mình làm vàng đứng là 2 mét. Sau khi dây khổ qua nó bò hết 2 mét rồi nó bò ngang nè, thì mình phải làm cái lưới phía trên á, để cho cái dây khổ qua nó có chỗ bò ngang. Khổ qua nó bò rất là dữ dội. Còn văng lưới làm vàng thì mọi người chọn cái lỗ hơi to một chút xíu, lỡ trái bầu trái bí nó hơi to một chút xíu thì nó cũng lọt xuống được. Còn cái vàng này mình chỉ làm vàng đứng thôi, không có vàng ngang, không có lưới phía trên nè. Thì khi cái dây dưa nó dài thì mình sẽ cho nó bò dọc theo thanh sắt, nó bò tới đâu thì mình sẽ cột dây cố định vô đó. Cái này là tại vì mình bận mình làm tạm thôi nha mọi người, chứ mình bò mình dồn hết vô thanh sắt như vậy thì cái dây nó chật quá, nó không có phát triển được, nên làm vàng ngang vàng lưới cho nó nha mọi người. Nếu như không làm vòm thì mọi người phải làm lưới để cho cây nó rộng chỗ nó bò cho thoải mái. Tại vì cái vàng dưa hấu này hôm bữa nó bệnh, nó chết gần hết, còn có mấy dây nên mình làm biến làm vàng á, mình cho nó bò dọc theo thanh sắt luôn. Mọi người nhìn thấy cái lưới màu xanh xanh mình văng phía trên vàng khổ qua không? Đó, cái lưới hình caro đó mọi người. Cái khu vực nào mình không có vàng vòm là mình đều làm lưới hết. Cái chiều cao của cái vàng của mình thì nó sẽ phù hợp với người làm vườn nha.
Mình làm sao mà khi mình làm vườn mình thò tay tới để mình chăm sóc, mình cắt cây tỉa cành là được rồi, đừng có làm cao quá, mình làm cao quá mai mốt á mà cắt cây tỉa cành mình bắt ghế mình leo lên leo xuống rất là chóng mặt. Thường thì vườn nhà mình cái chỗ mà cao nhất thì mình làm 2 mét nha, vì mình cao 1,63 m, mình thò tay lên tới trên là vừa. Mình nói cái giàn cao 2 mét là tính từ gốc cây trở lên nha mọi người, chứ mình đứng dưới đất vậy nè thì mình thò tay cũng không tới nha, mình phải leo lên cái bồn á, vì cái mặt đất của mình á nó ngang cái mặt bồn. Thành ra khi mình đứng lên cái bồn thì mình mới thò tay lên tới cái ngọn cây. Cái dây dưa nó lớn rất là nhanh, nó bò tới đâu thì mình sẽ quấn ngọn vào trong dây xe tới đó. Mình đừng có để cái dây dưa nó bò dài quá, mình không quấn nó gập xuống thì dễ gãy ngọn dưa. Cái dây xe này rất là dai, mình làm được nhiều thứ lắm. Mình còn làm giỏ treo trái dưa nữa nè. Cách làm giỏ treo trái dưa này mình có video chia sẻ rồi. Bạn nào mà không biết chỗ nào xem thì nói mình gửi qua cho mọi người xem nha. Trái dưa nó nặng lắm, nó rất là dễ bị đứt cuống. Mình làm cái giỏ treo như vậy là chắc chắn luôn nha. Không có lo trái dưa của mình nó bị rớt nha mọi người. Để ủng hộ mình thì mọi người hãy nhấn nút thích video này, bình luận cho video, chia sẻ video và đăng ký kênh để khi mình ra video mới thì YouTube sẽ gửi thông báo đến cho mọi người. Cảm ơn mọi người đã xem video ủng hộ mình. Chúc mọi người xem video vui vẻ. Hẹn gặp lại mọi người trong những video tiếp theo.